Tôi là bầu trời. Rất cần thiết, tôi có mặt ở mọi nơi. Tôi có khi khô, có khi ướt, có khi lạnh, có khi nóng. Bạn thấy tôi khi tôi thành cơn gió. Bạn sợ tôi khi tôi thành bão tố. Tôi ở vùng của những vì sao, ở trong những đám mây. Tôi là con tàu đưa bạn trong những giấc mơ say. Bạn ngắm tôi để tâm hồn được giải thoát, để nghĩ về những ngày trước, hoặc để tưởng tượng về những ngày mai. Tôi là cả một sân khấu, rạng rỡ vào sáng sớm, rạng rỡ vào buổi chiều. Tôi là không khí mà bạn thở. Tôi là cơn bão, tôi là cơn mưa, tôi là tia chớp, tôi là làn gió, tôi là vô tận. Tôi ở khắp nơi, tôi đang theo dõi bạn, vì tôi là bầu trời.